Singapore là một quốc gia mà nói theo cụm từ ưa thích của lãnh đạo nước này là một nơi ngoại lệ. Nơi đây là thành phố tự trị hoàn toàn, độc lập và có chủ quyền như một quốc gia duy nhất trên thế giới, là trung tâm thương mại, tài chính, vận tải và du lịch toàn cầu, là một trong những quốc gia giàu hiếm có trên thế giới chưa bao giờ thay đổi đảng cầm quyền. Phát biểu trong Ngày Quốc tế Lao động năm 2015, Thủ tướng Singapore là ông Lý Hiển Long khẳng định rằng để sống sót, bạn buộc phải trở nên khác biệt. Singapore đôi khi được đùa rằng là dị nhân châu Á. Dù vị trí địa lý nằm tại khu vực trung tâm của châu lục nhưng tại đây không có hỗn loạn, không nguồn nước bẩn hay ách tắc giao thông. Đây cũng là quốc gia có nền dân chủ kỳ lạ bởi dù tồn tại tất cả các loại hình cạnh tranh dân chủ nhưng lại loại bỏ hết những ồn ào phản kháng. Một phần của ngoại lệ Singapore là hệ thống một đảng cầm quyền được hợp pháp hóa bằng bầu cử. Đến nay, hơn 50 năm đảng Hành động Nhân dân của ông Lý Quang Diệu khai sinh và kiến tạo, đảng này đang phải đối mặt với một vài thử thách, nhiều đối tượng phản đối cả trong nước và nước ngoài. Singapore là quốc gia có rất ít tội phạm và gần như không có tham nhũng. Quốc gia này vượt trội trong hầu hết các nhân tố phát triển con người bao gồm tuổi thọ, tỷ lệ tử vong trẻ sơ sinh và thu nhập đầu người. Hiện các nhà lãnh đạo Singapore vẫn đang đặt ra những tiêu chuẩn rất cao cho quốc gia mình. Tuy nhiên, câu hỏi đặt ra là liệu hệ thống mà cố Thủ tướng Lý Quang Diệu đã xây dựng có tiếp tục đúng trong thời điểm hiện tại hay không? Hôm nay, hãy cùng kênh Nhất Thế Giới đi khám phá tìm ra sự thật đằng sau sự hào nhoáng và hoa lệ của một quốc đảo hiện đại và đắt đỏ nhất tại Singapore nhé! Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi các video hấp dẫn khác của kênh Nhất Thế Giới trong thời gian tới nhé! 1. Sự quá tự mãn. The Economist cho rằng mối đe dọa lớn nhất với Singapore có lẽ là sự quá tự mãn, tức là niềm tin vững chắc rằng những chính sách vốn đã thành công trong một thời gian dài sẽ tiếp tục giúp họ thỏa hiệp trong thế giới mới. Đảo quốc này quá nhỏ, dân số chỉ 5 triệu người, không có tài nguyên, một trái tim không có cơ thể. Chính Lý Quang Diệu đã nói như vậy. Trái tim này phải cố gắng biến thế giới thành cơ thể của nó, và điều không tưởng đó Singapore đã làm được. Với đà tăng trưởng kinh tế và đầu tư ấn tượng chưa từng có thời gian gần đây, đang nổi lên một nguy cơ đơn giản nhưng rất lớn, đó chính là sự tự mãn với thành quả đã có. Điều nguy hiểm là sự tự mãn đó đang xuất hiện giữa lúc đang nổi lên hàng loạt các nguy cơ và thách thức mang tính toàn cầu. Đó là sức ép tài chính ngày càng tăng, nguy cơ từ việc thay đổi khí hậu hay hậu quả từ việc phát triển mất cân bằng trong khu vực. Đó là những cảnh báo được đưa ra tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới về Đông Á tổ chức tại Singapore, với chủ đề tính cấp thiết về lãnh đạo trong kỷ nguyên châu Á, có sự tham gia của hơn 300 quan chức và các lãnh đạo doanh nghiệp châu Á cùng giới truyền thông thế giới. Thứ trưởng Tài chính Singapore là ông Tharman Shanmugaratnam cảnh báo rằng điều này là hoàn toàn chính xác bởi ai cũng biết rõ điều gì sẽ đến. Gần một thập kỷ qua, khu vực này đã vươn lên từ đống đổ nát, có thể gọi là như vậy. Không những thế, các nước trong khu vực lại đang tiếp tục chuẩn bị sánh vai cùng các nền kinh tế năng động khác trên thế giới, trong nỗ lực hội nhập và đi theo xu hướng toàn cầu hóa. Ký ức đau thương về cuộc khủng hoảng cũng tăng nhanh chóng như chính đà tăng của GDP những nước trong khu vực này. Ngày nay ở đó, người ta nghe tới những từ tích cực hơn, thường là bùng nổ, tăng tốc, đột phá và tăng trưởng nóng. Theo các đại biểu tại diễn đàn, nếu tự mãn, ngủ quên trên chiến thắng, các nước châu Á lúc nào cũng có thể phải đối mặt với một cuộc khủng hoảng kinh tế với những hậu quả khôn lường. Thứ trưởng Tài chính Singapore, ông Tharman Shanmugaratnam, cảnh báo rằng chúng ta đang ở trong một tình thế là thiếu một cơ chế tự điều chỉnh cần thiết. Chúng ta hy vọng một ngày nào đó, thị trường sẽ thực hiện công việc này. Song nếu chỉ thị trường thực hiện việc điều chỉnh, sẽ có thể xảy ra những hỗn loạn về kinh tế. Theo các chuyên gia, Singapore không có thời gian tự mãn, nước này cần phải nhanh hơn nữa trong cuộc đua giành đầu tư toàn cầu ngày càng tăng. Cuối năm 2022, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã thông qua đạo luật mang tên Chips và khoa học, điều mà ông gọi là khoản đầu tư nghìn năm có một của Mỹ. Động thái của Mỹ đã phần nào thúc đẩy các chính phủ châu Âu và châu Á đưa ra chính sách tương tự để duy trì vị thế của họ trong ngành sản xuất chip. Bên cạnh đó, nhiều nhà hoạch định chính sách cảnh báo rằng các đạo luật mới xuất phát từ sự cạnh tranh địa chính trị và kinh tế là tin xấu đối với nền kinh tế nhỏ và mở như Singapore. Trong nhiều thập kỷ qua, Singapore đã thu hút một lượng lớn các công ty đa quốc gia đầu tư vào 3 lĩnh vực trọng điểm bao gồm điện tử, dược phẩm và tài chính. Tuy nhiên, sự cạnh tranh cho những khoản đầu tư này đang trở nên gay gắt hơn khi chủ nghĩa dân tộc kinh tế ngày một lớn dần.
David Sandison, người đứng đầu cơ quan thuế của Grant Thornton Singapore, nhận định rằng trong khi thương mại tự do và cởi mở vẫn đang được đánh giá cao thì chủ nghĩa bảo hộ của chính phủ lại ngày càng gia tăng. Trong bài phát biểu về ngân sách hồi đầu năm, Phó Thủ tướng Singapore Laurent Wong lưu ý rằng khi Mỹ và các quốc gia khác đưa ra nhiều khoản trợ cấp khổng lồ để xây dựng những ngành công nghiệp chiến lược, thì Singapore có thể sẽ trở nên mờ nhạt so với họ. Singapore sẽ phải nhanh chóng thích nghi với những thay đổi mới từ chính sách của các quốc gia khác. Chỉ có làm như vậy, chúng ta mới có thể tồn tại và phát triển thịnh vượng trong một thế giới đầy khó khăn, ông Laurent Wong nhận định. Các chuyên gia tin rằng những lợi thế vốn có của Singapore, từ sự ổn định chính trị, tiềm năng phát triển kinh tế đến cơ sở hạ tầng sẽ tiếp tục mang lại lợi thế cho quốc gia này. Tuy nhiên, Singapore cần phải nhanh chóng điều chỉnh các chính sách của mình để tránh gia tăng sự cạnh tranh. Ông Andy Baker, người đứng đầu bộ phận thuế Mỹ tại KPMG Singapore cho biết, mặc dù Singapore có các yếu tố khiến quốc gia này trở thành một trung tâm đầu tư kinh doanh hấp dẫn, nhưng họ vẫn cần đảm bảo rằng khung khuyến khích của mình có nhiều tính cạnh tranh, đặc biệt là trong các lĩnh vực đổi mới. Việc thu hút các tập đoàn đa quốc gia đầu tư tại Singapore có thể giúp nước này phát triển các ngành công nghiệp then chốt và tạo cơ hội việc làm. Những công ty địa phương có thể bắt đầu với tư cách là nhà cung cấp cho các tập đoàn toàn cầu trước khi phát triển thành những công ty dẫn đầu ngành. Năm 2022, Singapore đã thu hút khoản đầu tư tài sản cố định kỷ lục trị giá 17 tỷ đô la Mỹ, tăng gần gấp đôi so với năm trước. Theo thống kê từ chính phủ, các dự án được bảo đảm triển khai dự kiến sẽ tạo ra 17.113 việc làm mới trong vài năm tới. Hội đồng Phát triển Kinh tế EDB cho biết họ không mong đợi mức đầu tư tương tự vào Singapore trong năm nay, một phần do cạnh tranh ngày càng gay gắt. Chế độ nhân tài, hệ thống giáo dục của Singapore. Bất kỳ ai lớn lên ở Singapore đều được thấm nhuần quan niệm rằng chế độ nhân tài là nguyên tắc quản trị chính của đất nước. Từ khi độc lập vào năm 1965, khẩu hiệu của Singapore là hãy làm việc chăm chỉ và bạn sẽ đi lên. Giáo dục và sở hữu nhà được xem là hai yếu tố quan trọng nhất của di động xã hội. Một lĩnh vực mà chế độ nhân tài được thực hiện là trong hệ thống giáo dục của Singapore. Trong chế độ nhân tài, mọi người đều có cơ hội thành công dựa trên những bài kiểm tra giống nhau và những người tài năng nhất được lựa chọn dựa trên những thách thức không phân biệt đối xử này. Hệ thống giáo dục của Singapore khuyến khích học sinh từ các nhóm có địa vị kinh tế xã hội thấp hơn có cơ hội thăng tiến vì về mặt lý thuyết. Hệ thống này mang lại cơ hội bình đẳng bằng cách cung cấp các bài kiểm tra tiêu chuẩn. Học phí phải chăng, với nhiều khoản trợ cấp dành cho các gia đình có thu nhập thấp và các tiêu chuẩn nghiêm ngặt do Bộ Giáo dục thực thi đối với mọi trường học. Tuy nhiên, báo cáo của Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD tiết lộ rằng sân chơi không bình đẳng như chúng ta mong đợi. Báo cáo có tiêu đề công bằng trong giáo dục, phá vỡ các rào cản đối với dịch chuyển xã hội cho biết trong năm 2015, 46% học sinh có hoàn cảnh khó khăn ở Singapore đang theo học tại các trường có hoàn cảnh khó khăn, tăng từ 41% vào năm 2009. Các trường có hoàn cảnh khó khăn được định nghĩa là những trường nhận học sinh 25% học sinh có thu nhập thấp nhất, và học sinh nghèo hơn ở những trường này phải đối mặt với bất lợi khi không được tiếp cận với các nguồn lực tốt nhất. Cạnh tranh học tập vô cùng khốc liệt ở Singapore, và khi các gia đình có điều kiện tài chính tốt hơn, họ có đủ khả năng đầu tư vào tài năng của con mình thông qua học phí hoặc huấn luyện riêng cho các hoạt động ngoại khóa như thể thao. Dù khế ước xã hội của Singapore được neo buộc vào trách nhiệm cá nhân và gia đình phản ánh giá trị khổng giáo trong một xã hội mà người dân tộc Hoa chiếm đa số, chính phủ sẽ giúp đỡ những người gặp khó khăn. Những câu chuyện từ nghèo khó vươn lên giàu có rất phổ biến trong lịch sử Singapore. Tỷ phú Goh Chan Liang, 94 tuổi, một trong những người giàu nhất Singapore, khởi nghiệp bằng nghề bán lưới đánh cá và bán sơn tường chất lượng thấp. Bộ trưởng Bộ Giáo dục Chan Chung Sin, một trong những ứng viên sáng giá kế nhiệm Thủ tướng Lý Hiển Long, được nuôi dạy bởi một người mẹ đơn thân làm một lúc hai công việc để kiếm sống. Nhưng đối với nhiều người Singapore, việc đi lên giờ đây có vẻ chậm hơn. Ông Nidia Nghia, giám đốc công ty vấn chính sách chiến lược Power Group IGI nhận định rằng chế độ nhân tài thực sự phát huy hiệu quả khi Singapore còn là một nước đang phát triển. Nhưng những câu chuyện thành công bây giờ rất hiếm và chênh lệch giàu nghèo trong xã hội ngày càng lớn. Giáo dục ngày càng trở nên dễ tiếp cận hơn ở Singapore, nhưng đồng thời cũng có sự phân tầng sâu sắc hơn. Những ngôi trường cao cấp được đặt tại những khu nhà giàu và trẻ em sống ở những khu đó hoặc có cha mẹ từng học ở trường đó được ưu tiên nhận vào trường. Những suất học bổng danh giá nhất của chính phủ,
đồng nghĩa với sự bảo đảm công việc sau khi tốt nghiệp, thường được trao cho sinh viên của những trường tốt nhất, dù chính phủ đã có những nỗ lực nhà đa dạng hóa đối tượng nhận học bổng trong những năm gần đây. Nghịch lý của chế độ nhân tài nằm ở chỗ nó càng hoạt động thì càng có vẻ giống như sự bất công mang tính hệ thống, vì tầng lớp trung lưu ngày càng tăng đồng nghĩa với việc những người Singapore nghèo hơn thấy cơ hội của họ bị giảm đi. Trong khi đó, năm 2015, đã có 27 người ở độ tuổi từ 10 đến 19 tuổi tự tử tại đất nước này, gấp đôi so với năm trước và cao nhất trong hơn một thập kỷ, theo Samaritans của Singapore. Vào tháng 5 năm 2016, một cậu bé 11 tuổi đã nhảy xuống từ tầng 17 của một khu nhà vì sợ hãi sau khi chia sẻ kết quả thi của mình với cha mẹ. Đó là lần đầu tiên đứa trẻ đó thất bại trong một môn học. Trái lại, Phần Lan, trẻ em không đi học cho đến khi đủ 7 tuổi. Học sinh có rất ít hoặc không có bài tập về nhà, kỳ nghỉ dài hơn, chỉ có một kỳ thi chính vào năm cuối bậc trung học và văn hóa dạy thêm, học thêm thì vô cùng xa lạ. Kết quả là đất nước này xếp thứ 8 trong bảng xếp hạng PISA, học sinh phát triển thành những người có tư duy phản biện và kỹ năng xử lý tình huống. Đã đến lúc thay đổi. Một tin vui đó là Bộ Giáo dục Singapore quyết định sẽ dừng hoàn toàn việc phân luồng học sinh vào năm 2024. Động thái mạnh mẽ giúp trẻ em và cả các bậc phụ huynh phần nào thoát khỏi nỗi ám ảnh về cuộc đua thành tích hiện nay. 3. Văn hóa kiasu và văn hóa kiệt sức, burnout. Một trong những từ được nhắc đến đầu tiên để miêu tả về văn hóa của Singapore là kiasu. Kiasu có nguồn gốc từ tiếng Phúc Kiến, một ngôn ngữ địa phương ở Trung Quốc, trong đó kia nghĩa là sợ và su nghĩa là thua cuộc. Do đó, kiasu có thể được dịch theo nghĩa đen là sợ thua cuộc. Vào năm 2007, kiasu đã được thêm vào từ điển Anh ngữ Oxford, nơi nó được mô tả là thái độ keo kiệt, ích kỷ. Kiasu như bản năng sống còn của đảo quốc này. Đất nước nhỏ bé với tuổi đời chỉ 53 nằm ở giữa Đông Nam Á, bao quanh bởi những người hàng xóm có nền văn hóa khác với Singapore. Nó luôn ở trong tâm trí người Singapore rằng bạn phải tự lực, bạn phải khao khát, bạn phải dẫn đầu. Nhu cầu tiên phong luôn là một phần trong tâm lý xã hội. Trong thực tế, điều này có nghĩa là người Singapore ghét bị bỏ lỡ và thích một món hời. Họ sẽ xếp hàng dài vô tận cho các dòng điện thoại mới nhất hay chỉ là một phiên bản Hello Kitty có hạn từ chương trình Happy Meal của McDonald's. Những người Singapore tại các bữa ăn buffet thường chồng các đĩa ăn lên cao nhất có thể. Đến một quầy ăn tại quốc gia này, bạn sẽ nhanh chóng làm quen với từ Singlish, kết hợp giữa tiếng Anh và ngôn ngữ địa phương của người Singapore, chop, dành một khoảng trống trong khi đi lấy thức ăn bằng cách đặt một vật gì đó như một gói giấy ăn hoặc một cái ô lên trên mặt bàn. Trong những năm gần đây, chủ nghĩa kiasu đã nhận nhiều chỉ trích từ nhiều người, trong đó có các chính trị gia. Kauika Siaojin, một thành viên Quốc hội Singapore, đã chỉ trích kiasu vì nó cản trở sáng tạo trong kinh doanh, cho rằng những doanh nhân chịu ảnh hưởng bởi kiasu ưu tiên các mục tiêu ngắn hạn hơn các mục tiêu dài hạn. Thế nhưng người dân Singapore không có lựa chọn nào khác. Họ không thể thoát ra khỏi truyền thống này vì cạnh tranh là nguồn tài nguyên duy nhất của họ. Không nước ngọt, không đồ ăn, không đất đai, chỉ có cách là số một họ mới có thể tồn tại. Do đó, dường như kiasu không chỉ đơn giản là FOMO, nỗi sợ bị bỏ rơi, của thế hệ millennials. Nó là một ý thức sâu sắc mà người Singapore mang trong mình rằng chỉ có tham vọng và mong muốn trở thành tốt nhất thì họ và đất nước của họ mới có thể phát triển. Ngày nay, người Singapore được hưởng một số mức sống cao nhất ở châu Á, nhưng tất cả những điều này đã phải trả giá. Đây cũng là một trong những xã hội căng thẳng nhất. Có một đại dịch thầm lặng về bệnh trầm cảm và sức khỏe tâm thần ẩn náu ngay bên dưới bề mặt khi người dân đấu tranh để cân bằng giữa công việc, cuộc sống, gia đình cũng như những khát vọng và ước mơ riêng tư của họ. Làm được điều đó có thể đồng nghĩa với việc sự hy sinh cá nhân to lớn. Một nghiên cứu được công bố hôm 31 tháng 10 cho thấy tỷ lệ người lao động bị stress ở Singapore đã tăng đều từ năm 2021 tới nay. Hiện tại con số là 87%, cao hơn 7% so với trung bình toàn cầu. Cụ thể, theo bản khảo sát, số người được hỏi nói bị stress không kiểm soát được là 16%, bị stress nhưng kiểm soát được là 71% và không bị stress là 13%. Gen Z, những người từ 18 đến 24, chiếm tỷ lệ cao nhất trong các nhóm tuổi cảm thấy bị stress là 90%. Theo nghiên cứu trên, tỷ lệ người Singapore cảm thấy stress đã tăng lần lượt từ 85% năm 2021 lên 86% năm 2022 và 87% năm 2023.
So với các khu vực khác ở châu Á, tỷ lệ người bị stress không thể kiểm soát được của Singapore năm 2023 thấp hơn Hồng Kông 19% nhưng cao gấp đôi Trung Quốc đại lục 8%. Nguyên nhân stress liên quan tới tài chính. 3 trên 5 người Singapore cho rằng chi phí sinh hoạt do lạm phát toàn cầu gây ra khiến họ cảm thấy căng thẳng. Tương tự, gần 7 trên 10 người nói rằng lạm phát khiến việc giữ gìn sức khỏe trở nên đắt đỏ hơn 67%. 2 trên 5 người cho biết căng thẳng của họ đến từ sự không chắc chắn về tương lai 41%. Nguyên nhân stress liên quan tới môi trường làm việc. 3 trên 5 người cho biết họ muốn được cấp trên hỗ trợ nhiều hơn để có cuộc sống khỏe mạnh hơn 61%. 2 trên 3 người Singapore muốn có thời gian nghỉ linh hoạt và sắp xếp công việc linh hoạt như một phần của chương trình sức khỏe và phúc lợi công ty 66%. 3 trên 5 người muốn công ty cung cấp chương trình bảo hiểm y tế tư nhân 63% và 1/3 muốn có thêm hỗ trợ về sức khỏe tinh thần 34%. Trợ cấp thẻ thành viên phòng tập thể dục là hình thức hỗ trợ sức khỏe truyền thống từ các công ty sử dụng lao động Singapore, chỉ được gợi ý bởi 1/4 số người tham gia khảo sát, 26%. Văn hóa kiệt sức thực sự rất mạnh ở Singapore. Các nghiên cứu gần đây cho thấy văn hóa kiệt sức ở các quốc gia thành thị đang ở mức cao nhất mọi thời đại và phần lớn nguyên nhân là do môi trường làm việc cạnh tranh. Ngoài ra còn có sự kỳ thị khi tìm kiếm sự giúp đỡ về các vấn đề tâm thần, điều này làm tăng thêm gánh nặng trầm cảm và lo lắng. Phần lớn điều này bắt đầu từ khi còn nhỏ, với kỳ vọng phải đạt thành tích tốt hơn ở trường. Cha mẹ thường tạo thêm áp lực từ hệ thống giáo dục bằng cách cho con đi học thêm để tăng cơ hội vào được trường trung học và đại học tốt. Đó là một gánh nặng tiếp tục kéo dài suốt cuộc đời của họ, những đòi hỏi của một xã hội thường chưa bao giờ khen thưởng cho con đường ít người qua lại hơn. Singapore không phải là điều bất thường trong xã hội châu Á trong nồi áp suất. Hàn Quốc và Nhật Bản có tỷ lệ căng thẳng tương đương nhau. Tuy nhiên, giấc mơ Singapore mang nặng tính quy tắc, bất cứ ai chọn một con đường khác đều bị coi là có chút bất thường. Thành phố này đang phải đối mặt với một căn bệnh thầm lặng cần được giải quyết, nhưng nhiều người cũng miễn cưỡng lên tiếng về các vấn đề sức khỏe tâm thần của mình vì sự kỳ thị xung quanh việc điều trị. Thừa nhận rằng bạn cần giúp đỡ được coi là một điểm yếu trong nhiều nền văn hóa châu Á, và Singapore cũng không ngoại lệ, mặc dù rất may điều này đang thay đổi trong thế hệ trẻ. Chính phủ đang cố gắng cải thiện mọi thứ bằng cách đưa ra các công việc linh hoạt hơn và khuyến khích người sử dụng lao động cung cấp trợ giúp cho những người cần. Nói về sức khỏe tâm thần và những áp lực trong cuộc sống công việc một cách cởi mở hơn sẽ hữu ích. 4. Lượng nhập cư khổng lồ, đất chật người đông. Khi Singapore chia tách khỏi Malaysia, Tan Công Ia, một chuyên gia kinh tế tại trường chính sách công Lý Quang Diệu, so sánh việc này như một con người bị thiếu đi phổi và đôi chân. Singapore buộc trở thành một đất nước mà không có gì trong tay cả. Họ phải phụ thuộc vào Malaysia về nguồn cung cấp nước sạch và dựa dẫm vào nước ngoài về nguồn thực phẩm. Là một đất nước, họ thực sự thiếu diện tích sinh sống trầm trọng. Một giải pháp được tìm ra, kể từ khi giành độc lập, diện tích của Singapore đã mở rộng ra trên 1/5, từ 58.000 hecta lên 72.000 hecta bằng cách lấn biển. Bản thân Mariana Bay Sands, tổ hợp văn phòng, khách sạn, sân golf khổng lồ cũng được xây dựng trên vùng đất trước kia là biển. Hiện chính phủ nước này còn ôm tham vọng gia tăng diện tích thêm 8%, tương đương 5.600 hecta tính đến năm 2030. Tuy nhiên, rõ ràng tham vọng này gặp phải trở ngại lớn vì phụ thuộc rất nhiều vào thiên nhiên. Có một lựa chọn khác, đó là tìm kiếm những vùng đất liền mới ở những nơi khác. Còn BOHK, một chuyên gia phân tích tại Đại học Quốc gia Singapore, nói rằng Johor, một bang trực thuộc Malaysia hiện đang nằm trên eo biển chật hẹp, có thể là mục tiêu sáng giá. Bản thân Johor và Singapore có vị trí địa lý thuận lợi, gần gũi và dễ dàng kết nối giao thương. Bằng chứng là mỗi ngày, có khoảng 50.000 người Malaysia di chuyển đến Singapore làm việc từ Johor Bahru. Lượng người đến và đi giữa Singapore và Johor sẽ tạo ra nhiều không gian sống hơn với giá thuê rẻ hơn. Tỷ lệ nhập cư cao. Thử giả định rằng có khoảng từ 15.000-25.000 người nhập cư vào Singapore mỗi năm sẽ trở thành những công dân mới của đất nước, nhưng tổng số lượng người nước ngoài đến đây vẫn ở mức cao hơn. Đến năm 2030, số lượng người ở lâu dài, tức là những công dân thường trú, sẽ tăng lên từ 500.000 người thời điểm hiện tại đến 600.000 người. Trong khi đó, số lượng lao động nước ngoài không cư trú sẽ tăng từ 1,6 triệu đến 2,3 hoặc 2,5 triệu người, bù đắp cho lượng công nhân di cư vốn thống trị trong ngành công nghiệp xây dựng. Kế hoạch này gây ra một hồi chuông cảnh báo. Hiện tại, có hơn một nửa lượng người sinh sống tại Singapore không sinh ra tại đây.
Thậm chí, tỷ lệ này có xu hướng tiếp tục tăng. Singapore từ trước đến nay được biết đến là một xã hội nhập cư và nhanh chóng đồng hóa những người mới đến. Tuy nhiên, sự cởi mở và thiện chí đó đã gây ra xung đột khi một vài người Singapore cảm thấy quá đông đúc và họ đổ lỗi cho người nước ngoài là nguyên nhân khiến giá đất đai cao và đẩy lương xuống thấp. Chính phủ thì cho rằng tỷ lệ nhập cư cao là nhân tố cần thiết để duy trì tốc độ phát triển cân đối bởi người Singapore không tự tái sản xuất. Năm ngoái, tổng tỷ suất sinh TFR dùng để ước tính số lượng trẻ em mà một phụ nữ sẽ có trong cuộc đời của Singapore là 1,25, mức dưới tỷ lệ thay thế là 2,1. Singapore cũng đang chứng kiến tình trạng sụt giảm trong biểu đồ nhân khẩu học. Từ năm 2020, số lượng người Singapore trong độ tuổi lao động sẽ giảm và đến năm 2030, chỉ có 2,1 lao động mỗi công dân quá tuổi 64 so với con số tương tự là 6 vào năm trước. Trong khu vực, Hồng Kông, Macau, Hàn Quốc và Đài Loan cũng đang rơi vào tình trạng tương tự. Tuy nhiên, điểm khác biệt duy nhất là Singapore không hề cho thấy nỗ lực thay đổi điều này trong suốt hơn 30 năm. Điều này là hoàn toàn trái ngược với quan điểm của chính phủ Singapore trong những lĩnh vực khác. Rõ ràng, thất bại trong việc cải thiện tỷ suất sinh của chính phủ Singapore cho thấy họ thiếu ý chí. Dù đã cải tiến các chế độ cho trẻ nhỏ và đưa ra nhiều phúc lợi nhằm khuyến khích các bậc cha mẹ, nhưng có lẽ đang tồn tại một hệ tư tưởng phản đối chính sách của nhà nước trong tâm trí người dân Singapore. Dù là bất kỳ lý do gì, nó cũng cho thấy chính phủ Singapore đang gặp phải thử thách chính trị rất lớn, đó là tỷ lệ nhập cư cao. Điều này sẽ trở thành nguồn cơn của sự bất mãn trong xã hội. Điều gì thu hút người giàu đến Singapore? Các bạn có thể xem lại video trước đó để biết thêm nhiều lý do chi tiết hơn nhé. Vị thế của Singapore là một trung tâm tài chính khu vực, điều kiện sống và kinh doanh thuận lợi và quan trọng nhất là mức thuế thấp 22% dành cho những người có thu nhập cao nhất. Xe hơi tốc độ cao và lối sống hào nhoáng hiện có rất nhiều ở thành phố quốc tế nhỏ bé này. Những người có thu nhập cao nhất ở Singapore cạnh tranh để có được mức lương theo tiêu chuẩn quốc tế. Trong khi những người có thu nhập thấp nhất phải chịu áp lực giảm lương do tầng lớp trung lưu đang phát triển và làn sóng lao động nước ngoài tràn vào. Kể từ giữa những năm 2000, những nỗ lực của chính phủ nhằm tự do hóa nền kinh tế đã dẫn đến sự phụ thuộc vào lao động nhập cư có mức lương thấp. Những nỗ lực tiếp theo nhằm nâng cao năng suất đã vấp phải sự phản đối của các doanh nghiệp vừa và nhỏ, những người cho rằng họ sẽ buộc phải tăng giá hoặc ngừng kinh doanh. Thêm một lớp nữa vào sự phân chia giai cấp, tâm lý tiêu cực đối với người nước ngoài dường như đang gia tăng do làn sóng lao động nhập cư tràn vào. Sự bất mãn ngày càng tăng trước sự gia tăng nhanh chóng của dân số và nhận thức rằng các công việc cổ trắng đang bị đánh cắp đã khiến những công nhân cổ xanh này trở nên vô hình. Các chính sách của chính phủ cung cấp cho họ rất ít an sinh xã hội hoặc kinh tế càng làm cho tình trạng này trở nên tồi tệ hơn. 5. Dân số già đi nhanh chóng. Hệ thống chăm sóc sức khỏe chất lượng cao của Singapore được cho là nguyên nhân giúp cư dân sống lâu. Số liệu thống kê mới đây cho thấy trong 10 năm qua, tuổi thọ của người dân Singapore tăng lên 84,9 tuổi, thuộc hàng cao nhất thế giới. Tuy nhiên, số liệu cũng cho thấy rằng khoảng cách giữa tuổi thọ và chất lượng sống không thay đổi khi người dân Singapore vẫn mất trung bình trên 10 năm sống cùng với bệnh tật liên quan đến tuổi già. Theo báo cáo tóm tắt về dân số do Cơ quan Nhân tài và Dân số Quốc gia Singapore (NBTD) công bố ngày 29 tháng 9, tính đến tháng 6 vừa qua, những người từ 65 tuổi trở lên tại nước này chiếm 19,1% tổng dân số, tăng 11,7% so với một thập kỷ trước vào năm 2013. Đây là mức già hóa dân số cao nhất trong lịch sử của Singapore. Báo cáo cho thấy số dân từ 65 tuổi trở lên đang tăng với tốc độ nhanh hơn so với thập kỷ trước bởi thế hệ bùng nổ trẻ em sinh từ năm 1946 đến 1964 đang bước vào độ tuổi này. Theo dự báo thì Singapore sẽ có khoảng 25% dân số trên 65 tuổi vào năm 2030. Tỷ lệ sinh thấp cũng là một trong những nguyên nhân dẫn đến già hóa dân số ở Singapore. Theo báo cáo, Singapore ghi nhận 30.429 trẻ sơ sinh vào năm 2022, giảm 4% so với con số 31.713 trẻ vào năm 2021. Tổng tỷ suất sinh ở mức thấp nhất trong lịch sử là 1,04 vào năm 2022. Già hóa dân số đặt ra nhiều thách thức cho Singapore, bao gồm tình trạng thiếu hụt lao động, tăng chi phí chăm sóc sức khỏe và phúc lợi xã hội. Cùng với Singapore, nhiều nước châu Á, trong đó có Hàn Quốc, Trung Quốc và Nhật Bản cũng đang đau đầu vì tỷ lệ sinh giảm và dân số già.
Hầu hết các nước này đều đang phải duy trì nguồn lực lao động bằng cách thu hút thêm lao động nước ngoài thông qua nới lỏng các quy định về nhập cư. Già hóa dân số là một vấn đề nghiêm trọng mà Singapore đang phải đối mặt. Để ứng phó với những thách thức này, chính phủ Singapore cần tiếp tục triển khai các chính sách hiệu quả nhằm khuyến khích sinh đẻ, thu hút lao động nước ngoài và cải thiện hệ thống chăm sóc sức khỏe. Singapore vốn được biết đến với tuổi thọ cao bậc nhất trên thế giới. Điều này đồng nghĩa với việc số lượng người cao tuổi ở đây rất cao và một trong số họ hiện cảm thấy BAB đã không thực hiện được lời hứa trước đó rằng nếu tiết kiệm một phần lớn thu nhập thì sau này sẽ được tận hưởng giai đoạn hưu trí thảnh thơi. Một số người già cũng bắt đầu hoài nghi về các chính sách của BAB. Bên cạnh đó, nhiều người dân Singapore cũng tỏ ra không thoải mái với lượng người nhập cư quá nhiều như hiện nay. Cùng với những khó khăn đặt ra, già hóa dân số cũng tạo ra các cơ hội như phát triển các ngành dịch vụ chăm sóc sức khỏe và những sản phẩm phục vụ người cao tuổi. Nhiều biện pháp được các nhà chức trách Singapore triển khai từ sớm, cũng như sự chuẩn bị kỹ lưỡng là cơ sở để đảo quốc sư tử ứng phó hiệu quả những thách thức và tận dụng những lợi ích mà vấn đề này đem lại. 6. Bất bình đẳng thu nhập. Một nghiên cứu do Viện Nghiên cứu Chính sách IBS công bố vào năm 2017 cho thấy sự phân hóa xã hội sâu sắc nhất tại Singapore nằm ở tầng lớp thay vì sắc tộc hay tôn giáo. Năm 2017, nghiên cứu của OnePeople.Singapore, còn một tổ chức thúc đẩy hài hòa xã hội ở Singapore, cũng cho thấy giàu nghèo là vạch ranh giới xã hội lớn nhất tại nước này. Bản chất ghen tị của con người, chủ nghĩa vô danh và câu chuyện hơn thua có thể nhanh chóng đầu độc xã hội và làm gia tăng sự phân chia giàu nghèo hơn nữa. Tồi tệ hơn, ở Singapore không có mức lương tối thiểu và dòng người lao động nước ngoài đổ vào khiến mức lương của người địa phương giảm mạnh. Phó Thủ tướng Singapore Hoàng Tuần Tài cho hay, giới chức nước này đã đạt được nhiều thành quả trong những nỗ lực không ngừng nhằm giúp đỡ những người lao động có mức lương thấp. Những biện pháp mà chính phủ Singapore thực hiện bao gồm trợ cấp cho trẻ nhỏ và mở rộng chương trình cứu trợ kinh tế. Tuy nhiên, theo Egan Tan, giáo sư luật, Đại học California, Mỹ, không có sự hỗ trợ nào là đủ trong thời kỳ kinh tế bất ổn và những thách thức về mức sống có thể trở thành một vấn đề lớn trong bầu cử. Theo hãng tin Bloomberg, người dân Singapore đang ngày càng lo ngại rằng di động xã hội, social mobility vận động của con người, từ một vị trí xã hội thấp hơn đến một vị trí xã hội cao hơn trong hệ thống phân tầng xã hội, đã chậm lại. Lao động ngoại quốc là một trong những đối tượng đầu tiên bị ảnh hưởng. Tầng lớp nhà giàu có thể sẽ là đối tượng tiếp theo. Ông Ho Kwon Bin, một doanh nhân kiêm cựu nhà báo được coi là một trong những nhà trí thức được nể trọng nhất ở Singapore, phát biểu rằng bất bình đẳng thu nhập đang gia tăng, nhưng chênh lệch giàu nghèo còn trở nên rõ ràng hơn nhiều, chủ yếu do giá tài sản tăng lên theo thời gian. Ông Ho chia sẻ thêm, chế độ trọng dụng nhân tài ở Singapore không phải là một khẩu hiệu suông của giới tinh hoa quyền lực. Tuy nhiên, di động xã hội đang giảm so với trước đây. Chính phủ nhận thấy rằng cần phải cải tổ hệ thống. Sự giàu có của Singapore được xây dựng dựa trên địa vị một nền kinh tế ổn định, có độ mở lớn, tiến bộ về công nghệ và mức thuế thấp. Tài sản thừa kế, cổ tức, thu nhập từ đầu tư và tài sản gia tăng đều không bị đánh thuế ở nước này. Nhờ đó, Singapore trở thành một nơi thu hút những người thuộc tầng lớn giàu nhất thế giới, từ nhà đồng sáng lập Facebook Eduardo Saverin cho tới tỷ phú Forrest Li, nhà sáng lập CLTD, công ty mẹ của sàn thương mại điện tử Shopee. Nhờ số người giàu lớn, Singapore phát triển mạnh các ngành ngân hàng, phục vụ tư nhân, văn phòng đầu tư tài sản gia đình và quản lý tài sản. Dấu hiệu xa xỉ hiện diện khắp mọi nơi ở Singapore. Doanh số bán biệt thự dạng bungalow cao cấp ở nước này tăng gấp 3 lần trong năm 2021, theo số liệu của Knight Frank Singapore. Số thành viên câu lạc bộ golf tăng 40% so với mức trước đại dịch, dù giá thẻ là 350.000 đô la Singapore, tương đương 258.000 đô la Mỹ mỗi năm đối với cả người Singapore và người nước ngoài. Với nền cơ sở hạ tầng tốt, trật tự an ninh ổn định và mức thuế thấp, Singapore thu hút rất nhiều người giàu trên thế giới. Hiện nay, tỷ lệ triệu phú tính theo đầu người của Singapore cao hơn so với tất cả các nước khác. Mức thu nhập bình quân tính theo đầu người cũng thuộc danh sách cao nhất, trên 51.000 đô la Mỹ, hơn hẳn các nước phát triển như Đức hay thậm chí Mỹ trên một số bình diện. Nhưng khoảng cách giàu nghèo của Singapore xếp thứ hai trong các nền kinh tế phát triển ở châu Á, chỉ sau Hồng Kông. Như vậy, rõ ràng người nghèo hơn ở Singapore sẽ phải vật lộn để chi trả cho các nhu yếu phẩm hàng ngày. Đảo quốc không có mức lương tối thiểu hay ngưỡng nghèo, mức sống tối thiểu và không có điều khoản trợ cấp xã hội giống như ở nhiều nền kinh tế phát triển của châu Âu.
Thực trạng trở thành một vấn đề nhức nhối tới mức những người tham gia chiến dịch chống nghèo phải đưa ra một thách thức. Bạn có thể xoay sở đủ sống với 5 đô la Singapore, gần 94.000 đồng một ngày. Và trong lúc những người giàu sở hữu nhiều bất động sản, những người thuộc tầng lớp nghèo nhất ở Singapore phải sống chen chúc trong những khu nhà ở công cộng với diện tích nhỏ hẹp. Trong năm 2020, thu nhập trung bình của hộ gia đình ở Singapore giảm lần đầu tiên trong vòng một thập kỷ, với thiệt hại lớn nhất rơi vào nhóm 1/10 dân số nghèo nhất. Thu nhập thực tế giảm 6,1%, còn trung bình 560 đô la Singapore người tháng trong năm 2020, trước khi phục hồi 4,7% trong năm 2021. Những người giàu hơn nên đóng thuế tương xứng, Bộ trưởng Bộ Tài chính Singapore Hoàng Tuần Tài nói hồi tháng 10, cho biết chính phủ đang nghiên cứu các lựa chọn tăng thuế đối với tầng lớp giàu có. Ông Ravi Menon, người đứng đầu cơ quan tiền tệ Singapore, MAS, tức ngân hàng trung ương của nước này, cũng cho rằng Singapore nên dịch chuyển từ đánh thuế thu nhập sang đánh thuế tài sản, trong đó bất động sản và tài sản thừa kế là những lĩnh vực tiềm năng. Ngay cả một số người thuộc tầng lớp giàu nhất ở Singapore cũng thể hiện quan điểm ủng hộ tăng thuế đánh vào người giàu. Ông Ho, người nắm công ty Banyan Tree Holdings Ltd, điều hành các khách sạn và resort hạng sang tại 28 quốc gia, phát biểu rằng thuế tài sản toàn cầu là rất cần thiết, vì không phải bất bình đẳng thu nhập mà chênh lệch giàu nghèo mới là sự chia rẽ sâu sắc nhất giữa những người siêu giàu và phần còn lại của thế giới. Ông Ho nói thêm, vấn đề nằm ở chỗ chính sách kinh tế của Singapore một phần dựa trên thu hút những người siêu giàu. Thách thức là làm thế nào để đánh thuế họ nhiều hơn mà không khiến họ bỏ đi. Thủ tướng Lý Hiển Long cũng từng chỉ ra rằng tài sản là thứ khó theo dõi hơn thu nhập. Đó là một thứ vô định, bạn có thể tóm được nó ở đây, nhưng nó lại trồi lên ở một dạng khác ở một nơi khác, ông Lý nói tại diễn đàn kinh tế mới Bloomberg hồi tháng 11. Chúng ta cần một hệ thống thuế lũy tiến và được mọi người chấp nhận, xem là hợp lý. Hợp lý có nghĩa là ai cũng phải đóng thuế. Nhưng nếu bạn có thể đóng thuế nhiều hơn, thì bạn nên đóng nhiều hơn. 7. Nơi dễ dàng để tội phạm nước ngoài lợi dụng rửa tiền. Vào tháng 8 năm 2023, trong một chiến dịch trấn áp hoạt động rửa tiền quy mô lớn nhất lịch sử nước này, khoảng 1 tỷ đô la Singapore, 736 triệu đô la Mỹ, tài sản bao gồm bất động sản, xe, hàng xa xỉ và vàng, từ một trong những cuộc điều tra tội phạm rửa tiền và hàng giả lớn nhất của cảnh sát Singapore đã bị tịch thu hoặc phong tỏa. Một nhóm tội phạm nước ngoài thu được số tiền này từ đánh bạc bất hợp pháp từ xa và sau đó rửa tiền thông qua ít nhất 16 thể chế tài chính ở Singapore. Khoảng 10 người, tuổi từ 31 đến 44, đã bị buộc tội trước tòa vào tối ngày 16 tháng 8, giờ địa phương, liên quan cuộc điều tra. Những người này mang quốc tịch Cyprus, Thổ Nhĩ Kỳ, Trung Quốc, Campuchia và Vanuatu. Ngoài ra, 12 người khác đang hỗ trợ cuộc điều tra và 8 người nữa bị cảnh sát truy nã. Thông qua các cuộc điều tra mở rộng, bao gồm việc phân tích các báo cáo giao dịch đáng ngờ, cảnh sát xác định được nhóm người nước ngoài bị tình nghi liên quan việc rửa tiền thu được từ các hoạt động tội phạm có tổ chức của họ ở nước ngoài. Những hoạt động này bao gồm lừa đảo và cờ bạc trực tuyến. Bản án đầu tiên đã được đưa ra vào đầu tháng 4 năm 2024. Liên quan đến vụ việc, Chủ tịch FATF cho rằng việc cấp quyền công dân và cư trú cho các nhà đầu tư giàu có thông qua các chương trình thị thực và hộ chiếu vàng có thể dẫn đến tăng trưởng kinh tế. Nhưng việc này có thể tiếp tay cho tội phạm lừa đảo, rửa tiền, tham nhũng trong che giấu danh tính và tài sản hoặc thực hiện các tội ác khác. Lực lượng cảnh sát Singapore cho biết những người này được cho là có mối liên hệ với nhau. Tất cả những người liên quan đều không phải là công dân Singapore hay thường trú nhân. Trong nhiều thập kỷ, Singapore đã mở cửa để thu hút giới siêu giàu, hình thành nên ngành tài chính hùng mạnh trên thế giới. Các chương trình và ưu đãi thuế hào phóng mang lại cơ hội cư trú lâu dài đã đưa đến kết quả xứng đáng, thúc đẩy các tỷ phú mở công ty tại đây. Gần đây hơn, một làn sóng các nhà đầu tư Trung Quốc đã đến Singapore, một phần để tránh áp lực của Trung Quốc đối với ngành công nghệ và bất động sản. Mặt khác, người Hoa chiếm khoảng 3/4 dân số Singapore. Kể từ năm 2019, đầu tư trực tiếp từ Trung Quốc đại lục và Hồng Kông, Trung Quốc đã tăng 79% lên 19,3 tỷ đô la Singapore. Tuy nhiên, vụ án liên quan đến 10 đối tượng nói trên đang khiến người ta phải suy nghĩ lại về tất cả những điều này, trong bối cảnh tiền bẩn có dấu hiệu đổ xô vào các doanh nghiệp hợp pháp mới thành lập tại Singapore. Tổng cộng, trong số 10 bị cáo, ít nhất 5 công ty gia đình đã được thành lập. Nhiều bị cáo cũng đầu tư vào các công ty có sẵn hoặc thành lập doanh nghiệp riêng. Theo hồ sơ của Bộ Nhân lực Singapore, Quang Đệ Hải, người có giấy phép làm việc có hiệu lực đến tháng 6 năm 2024, đã đầu tư vào một chuỗi nhà hàng Trung Quốc mang tên Dalibo Private.
Một bị cáo khác là Soo Hae-jin, 40 tuổi, trở thành giám đốc của công ty có niêm yết trên sàn chứng khoán Nosebot Holding Ltd. Sau khi đầu tư 6,5 triệu đô la Singapore vào đây, theo tài liệu, Soo cũng nắm giữ hoặc đã có cổ phần ở 7 công ty khác. Nhưng doanh nhân này chính là người đã gãy cả hai chân và bị thương ở tay khi nhảy từ ban công căn biệt thự sau khi nhận được con trai ông ta báo là cảnh sát đến. Soo Hae-jin đang phải đối mặt với cáo buộc liên quan đến rửa tiền ở Singapore bằng cách sử dụng lợi nhuận từ hoạt động cờ bạc bất hợp pháp. Soo bị bắt cùng với tài sản trị giá 171 triệu đô la Singapore ở Singapore. Singapore đã thừa nhận những thách thức trong việc cố gắng ngăn chặn những kẻ rửa tiền có được giấy phép làm việc. Bộ trưởng Nhân lực Tan Si-len phát biểu trước Quốc hội vào tháng 10 rằng một số người có thể giả vờ làm việc cho các công ty ma để nhằm che giấu hoạt động thu lợi bất chính. Bộ trưởng Tan nói, tội phạm sẽ liên tục tìm ra những cách mới để lách luật và quy định của chúng ta. Đáng nói, 10 người bị bắt đã được cấp nhiều loại thị thực thường trú hoặc làm việc một phần vì không ai trong số họ có tên trong thông báo đỏ của Interpol, mặc dù không ít người đang bị truy nã ở Trung Quốc. Singapore cũng đang xem xét tác động của một lỗ hổng khác được cho là để giúp nhiều bị cáo khởi nghiệp kinh doanh. Theo luật Singapore, người nước ngoài phải thuê công dân hoặc thường trú nhân làm người đại diện theo ủy quyền để thành lập công ty. Để đáp ứng nhu cầu này, một số người dân địa phương đã trở thành giám đốc, đại diện cho hàng trăm công ty cùng một lúc. Wang Junji là một ví dụ điển hình. Người đàn ông Singapore này là giám đốc, cổ đông hoặc thư ký của hơn 200 công ty và đã giữ vai trò tại ít nhất 9 công ty liên quan đến 3 trong số những người bị bắt. Hay một bị cáo khác là Yang Rujin có tới 2 thư ký là thành viên của một công ty mang tên Venture Haven. Công ty này tuyên bố có thể cung cấp đăng ký kinh doanh trong vòng chưa đầy 24 giờ. Chỉ riêng 2 thư ký cô Tenten và Safura Binte Saed mỗi người nắm giữ hơn 3.500 vị trí tại nhiều công ty khác nhau. Giới chuyên gia cho rằng, đối với trung tâm tài chính như Singapore, muốn giữ cửa biên giới mở để thu hút giới siêu giàu, họ đồng thời phải có đủ biện pháp kiểm soát để phát hiện các quỹ bị nhiễm độc. Ông John Cusack, Chủ tịch Liên minh Toàn cầu chống tội phạm tài chính có trụ sở tại London, cho biết rằng khả năng thu hút vốn từ khắp khu vực và xa hơn của Singapore có nghĩa là nước này có thêm trách nhiệm đảm bảo các biện pháp kiểm soát chống rửa tiền của mình có hiệu quả. Về phần mình, Thủ tướng Lý Hiển Long cho rằng vụ rửa tiền không phải là một vụ bê bối và hệ thống tài chính của nước này rất trong sạch. Nếu hệ thống của chúng tôi có vấn đề thì tôi sẽ gặp rắc rối. Đó là một vụ án hình sự, tội phạm làm điều xấu. Chúng tôi tìm ra, điều tra và sẽ buộc tội họ trước tòa. Singapore không hề hoàn hảo, có nhiều luật lệ lỗi thời, các vấn đề về tự do cá nhân và về cơ bản không có phe đối lập, nhưng theo tôi, đây là tấm gương sáng cho nhiều quốc gia mới nổi khác về những thành quả có thể đạt được bằng tầm nhìn và sự chăm chỉ. Video hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới và chia sẻ video này giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.